Rất vui được gặp lại mọi người nha. Hôm nay thì sẽ hướng dẫn cho mọi người phần intro vòng cơ bản là vòng đua trưởng điệu tiết đó. Chúng ta có thể áp dụng cho rất là nhiều bài trên điệu tiết tông trưởng. Và cụ thể trong này là Thiện sẽ hướng dẫn cho mọi người đệm bài 60 năm cuộc đời. Đó, chúng ta sẽ đánh là intro, câu lót, điệp khúc, gian tấu và outro luôn. Và cái cách đệm điệu tiết như thế nào Thiện cũng sẽ chia sẻ trong clip hôm nay. Và đầu tiên và Thiện sẽ hướng dẫn intro này trước. Bài này chúng ta sẽ chơi trên giọng nam á, là chúng ta sẽ đánh là đô trưởng đó, hoặc là đô thăng trưởng. Rồi giọng nữ là son thăng trưởng. Và điệu tuyết chúng ta sẽ chơi trên tempo là 150 cho tới 160. Và chúng ta sẽ chơi như là tiếng kèn nè đó, tiếng tenor sax nè đó, tiếng piano nè, tiếng octave piano và tiếng brass. Đó, ba tiếng cơ bản, ngoài ra thì có thêm một tiếng guitar lead nữa. Đó không? Rồi. Bây giờ thì sẽ hướng dẫn cái phần intro cho mọi người ha. Rồi, bây giờ thì sẽ cùng đọc phần intro với mọi người ha. Chúng ta sẽ lấy nhịp lấy đà là hai nốt đen đầu tiên là mọi người đánh nè. Đô. Đó không? Chúng ta sẽ đánh nhịp lấy đà là chúng lúc này chưa có vô nhạc ha. Đô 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 mi mi re đô re. Hai si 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 la si la son. Hai rồi qua câu tiếp theo nha. Mi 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 son son fa mi fa. Hai re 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 mi son son mi re đô. Hai mi son mi re đô đó. Với câu intro này chúng ta có thể áp dụng cho rất là nhiều bài đó, và cụ thể như bài 60 năm cuộc đời. Còn nếu mà cô chú bác anh chị mà muốn intro bài 60 năm cuộc đời thì chúng ta cũng có một cái cách intro rất là đơn giản, là chúng ta sẽ lấy nguyên cái đoạn điệp khúc chúng ta đánh ra cũng được để chúng ta làm intro. Có rất nhiều kiểu để làm intro và gian tấu đó. Và cái vòng này rất là đơn giản ha. Đó, như vậy là Thiện đã hướng dẫn xong cho mọi người phần intro của bài 60 năm cuộc đời. Chúng ta sẽ bắt đầu vào phần đệm nha.